Thanh Long Vlog xin thân chào các bạn, chúc tất cả các bạn sức khỏe hạnh phúc. Hôm nay Thanh Long Vlog xin làm chủ đề là sơ lược chiếu xứ cụ Trạng Trình Nguyễn Bỉnh Khiêm. Cụ Trạng Trình Nguyễn Bỉnh Khiêm, Húy là Bỉnh Khiêm, tự là Hành Phủ, hiệu Bạch Văn cư sĩ, người Thiên Trung An, làng Cổ Am, huyện Vĩnh Bảo, tỉnh Hải Dương. Cụ sinh năm Tân Hợi, dương lịch 1491, năm thứ 22, niên hiệu là Hồng Đức, đời vua Thánh Tôn, nhà Lê. Cụ tướng mạo khôi ngô, vóc dáng người to lớn đẩy đà, nhưng theo tướng chỉ vì da hơi dày nên dù sau này giàu sang cách mấy cũng chỉ ở mức chức phận bầy tôi. Thân phụ của cụ là Văn Đính, sau được nhà Mạc truy tận chức Thái Bảo, Nghiêm quận công. Thân mẫu là một con gái của quan bộ hộ thượng thư Nhữ Văn Lân, sau được nhà Mạc truy tận chức Từ Thục phu nhân. Tục truyền Từ Thục phu nhân là người đàn bà giỏi về văn chương và đặc biệt là sở trường về kho lý số. Bà tự xem tướng biết mình sau sinh quý tử nên kén chồng, mãi đến năm ngồi 30 tuổi mới gặp ông Văn Đính, là người có tướng hợp mới chịu cùng kết hôn làm chồng. Cái mộng lớn của bà là sẽ sinh con làm thiên tử, chứ không chịu công hầu khanh trước. Vì thế, hôm động phòng hoa chúc, bà cắm một chiếc đũa ở trước sân và dặn với ông Văn Đính rằng khi bóng trăng đến chiếc đầu đũa, ông mới được nhập phòng. Đợi lâu quá, nóng ruột, ông Văn Đính đẩy cửa bước vào. Bà trách rằng ông vội vàng như thế thì con cái sau này chỉ làm đến tứ trụ hay đến trạng nguyên là cùng, chứ không thể làm hòn đế được. Hai vợ chồng ăn ở được ít lâu. Một hôm bà đi dò gặp thanh niên vạm vỡ làm nghề đánh cá. Bà xem tướng thấy rõ người này mới thật là đại quý, nhưng tiếc việc hôn nhân đã lỡ với ông Văn Đính. Người thanh niên ấy tức là Mạc Đăng Dung, sau này làm thái tổ nhà Mạc. Tuy thế bà vẫn tin ở cái phép nhiệm màu nhân định thắng thiên của mình. Nguyễn Bỉnh Khiêm là con trai đầu lòng của bà. Bà nuôi một hy vọng rất lớn, quyết sau này con bà nhất định sẽ là một thiên tử. Nguyễn Bỉnh Khiêm thông minh lạ thường, năm đầy tuổi thôi nôi đã biết nói, năm 4 tuổi đã dạy chữ học thuộc lòng các bài chính nghĩa của kinh truyện, cùng với vài mươi bài thơ nôm. Một hôm bà đi vắng, ông Đính ở nhà bồng Nguyễn Bỉnh Khiêm ra bờ ao hóng mát và ngâm rằng nguyệt treo cung, nguyệt treo cung. Bỉnh Khiêm nghe thế cũng ứng khẩu họa theo, vén tay tiên hốt hốt rung. Thấy con nhỏ đã thông minh, Văn Đính cả mừng. Khi bà về, ông kể lại, bà cả giận mắng rằng nguyệt là phận bầy tôi, hốt hốt rung cũng là phận bầy tôi. Sao ông lại dại dột sớm dạy con như thế? Bà tức mình cho đó là công việc đã hỏng, mưu tính của mình thất bại, nên giao bỏ Bỉnh Khiêm lại cho chồng rồi từ giã ra đi. Ông Văn Đính và người nhà cản ngăn khuyên giữ,
thế nào cũng không được. Sau khi cắt đứt mối tơ duyên này, bà kết hôn với một người khác ở làng Phùng Xá, huyện Tịnh Thất, tỉnh Sơn Tây. Ông này cũng có tướng sinh con đại quý. Người con của bà sau này là Phùng Khắc Khoan, tức gọi là Trạng Bồng. Kiến Khắc Khoan ra đời, bà xem số cậu này cũng không hơn cậu trước, tức mình bà đem cả hai lá số mình ra và hai số của người chồng trước xem lại và so sánh. Bà tìm xem nguyên do tại sao số bà sẽ sinh con hoàng đế mà lại hai người con trai không thấy người nào nên trong số đó. Sau cùng bà mới thấy ra ở cung phúc đức còn kém nên không phát được cả hai trong lá số mình cũng như lá số của chồng. Từ đó bà mới thôi, không nghĩ đến cái tham vọng làm mẹ của vua nữa. Tuy bỏ ông Văn Đính với Bỉnh Khiêm, nhưng bà vẫn nhớ đến và dặn Khắc Khoan sau này dù xa xôi cách mấy cũng phải tới theo học Bỉnh Khiêm. Chính bà cũng biết sau này nhà Lê sẽ trung hưng và dặn Khắc Khoan phải cố gắng theo phù. Khắc Khoan sau này theo học Trạng Trình Nguyễn Bỉnh Khiêm. Ông ra giúp nhà Lê phó quận công và được phong chức làm thái phó. Sang xứ Trung Quốc được vua nhà Minh chấm phê cho đổ trạng. Khi trở về được thăng chức quốc công, ai nấy trong lòng cũng kính mến. Nhất là khi đi xứ, Khắc Khoan lại học được dệt tơ, nhuộm lược và lấy giống đậu tương đem về. Nguyễn Bỉnh Khiêm lên theo học quan Bản Nhỡn Lương Đức Bằng, người làng Hội Trào huyện Hoàng Hóa, tỉnh Thanh Hóa. Nguyễn Bỉnh Khiêm học rất giỏi và nổi tiếng về văn thơ. Một hôm, cụ Lương Đức Bằng ốm, biết mình không sao sống lâu được nữa, bèn gọi Nguyễn Bỉnh Khiêm vào, chỉ cho ông một cái trắp ở trên đầu giường. Bảo dỡ ra và lấy một bộ sách gối kín trong nhiều lần gấm lụa quý. Cụ bảo rằng: đây, thầy cho quyển sách này và chỉ có con mới có thể hiểu được. Giờ này thầy cũng nên nhắc lại một việc ly kỳ cho con nghe. Lúc thầy đi xứ Mạng xong sắp về thì có một cụ khách già cầm trao cho thầy một quyển sách. Thầy thưởng cho thầy. Ông ấy lại nói: không, ta không phải cho nhà ngươi, ta nhờ ngươi đem về giao cho một người Việt Nam. Thầy ngạc nhiên hỏi: ông cho ai và không nói tên, sao biết để mà cho? Ông đáp: không cần, chừng nào trong tâm linh nhà ngươi muốn cho ai là người ấy được phần. Thầy mới hiểu ông ấy là một vị nhân. Ngày nay thầy cho con là con có phần. Mở ra cảm thấy không có lãnh hội gì mấy. Ông Nguyễn Bỉnh Khiêm cất quyển sách này một bên, thỉnh thoảng ông lại đem ra đọc rồi cũng cất như thế. Mãi đến một hôm, ông khách tàu đến cho ông một bài thơ. Ông dở ra xem thì thấy ngụ ý của bài thơ liên quan với những câu trong bộ sách của thầy trao cho ông, và ông đã thường ngẫm đọc nhiều lần, xong chưa hề nghĩ với ý nghĩa đó. Bộ sách ấy chính là Thái Ất Thần Kinh vậy. Bắt đầu từ đấy, nhờ bộ sách mà cụ Bỉnh Khiêm thông suốt những huyền vi của trời đất, rồi cụ nổi tiếng về kho lý số. Lúc bấy giờ nhà Mạc đã cướp ngôi nhà Lê. Cụ suy đoán biết nhà Lê sớm muộn thế nào
cũng trùng hưng. Cụ ẩn dật làm nghề dạy học để đợi kho thi nhà Lê, nhưng sau bất khả dĩ, cụ phải ra dự thi kho nhà Mạc. Vì lúc đó tuổi đã ngồi 40, cụ thi hương đỗ giải nguyên năm 44 tuổi và thi đình đỗ trạng nguyên năm 45 tuổi, niên hiệu là Đại Chính, đời vua Mạc đăng danh. Vâng, thưa các bạn, Thanh Long Vlog cũng là sưu tầm cái quyển sấm của Trạng Trình mà cũ quá các bạn ơi, thành review nó không được thông suốt lắm, mong các bạn thông cảm. Và cuối video Thanh Long Vlog cũng thân chào các bạn, chúc sức khỏe và hạnh phúc. Cũng không quên nhớ đăng ký ủng hộ Thanh Long Vlog. Mình đi cũng nhiều, cũng có bị xương khớp các bạn, mình uống cái thuốc xương khớp của nhà mạng quảng cáo cũng thấy bớt. Thì mong tất cả các bạn hãy cũng xem cái quảng cáo của Thanh Long Vlog. Làm cái bên tâm linh này bên nhà mạng chen quảng cáo cũng khó chen các bạn, thì rất mong tất cả các bạn ủng hộ YouTuber Thanh Long Vlog xem quảng cáo và có một chút kinh phí để Thanh Long Vlog tìm những dữ liệu hay. Mình sẽ tiếp phần 2 của hết cái quyển này, và có thể nhiều phần nữa. Thì mong tất cả các bạn hãy theo dõi cái lịch sử của Trạng Trình Nguyễn Bỉnh Khiêm. Cuối cùng Thanh Long Vlog xin thân chào các bạn, chúc sức khỏe hạnh phúc và gặp nhiều may mắn trong cuộc sống. Thanh Long Vlog xin thân chào.